gái tôi chết rồi. Cảnh sát chỉ tìm thấy một cái đầu của chị ấy. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Chỉ có tôi biết chị ấy còn sống. Bởi vì chị ấy sẽ nằm bên cạnh tôi mỗi đêm. Nói đừng quay lại. Đầu của chị gái được tìm thấy trong phòng ngủ của chị ấy. Lúc đó mẹ đưa sữa cho chị. Nhìn thấy cả nhà đầy máu, vết loang lổ và có mùi dì xét khó chịu. Mẹ hét lên làm đổ sữa. Ngồi trên mặt đất, bịt miệng và khóc. Tôi và bố nghe tiếng chạy đến. Tôi thấy đầu của chị tôi đang nhìn chằm chằm vào tôi. Trong đôi mắt đen và trống rỗng không thấy một chút trắng mắt. Miệng chị gái hơi mở, dường như có những bất công vô tận. Tôi nhẹ nhàng vuốt mái tóc dài màu đen kia, lùi lại nửa bước. Không đúng. Đây không phải là chị gái. Chị gái tôi ghét tóc dài nhất. Hắn tuyệt đối không cho phép tự mình để tóc rối như vậy. Tôi bò về phía bố mẹ. Đây không phải là chị gái, đây là giả. Đại Đóa, đây là chị gái của con. Chị ấy chết rồi. Tôi mở to mắt, chỉ vào đầu chị gái và hét lên. Làm sao có thể là chị gái? Mẹ ơi, sao mẹ không hiểu chị gái? Bố, nhìn kỹ mái tóc của chị gái xem. Khuôn mặt của chị gái không bao giờ trang điểm, không bao giờ để tóc dài. Làm sao đây có thể là chị gái? Nhưng bố tôi lại quay lưng lại. Không nhìn tôi nữa. Đừng làm ầm ĩ nữa, chị con đã chết. Cho dù tôi giải thích thế nào, họ không muốn tin tôi. Tôi khóc hết sức. Cuối cùng dùng hết sức, sau đó ngất đi, thức dậy. Trời đã tối rồi. Tôi ngồi dậy khỏi giường, thất vọng nghĩ, chị gái tôi thật sự đã chết sao? Tôi ra khỏi phòng, máu ở cửa đã được lau sạch. Tôi nhìn sang phòng chị gái bên cạnh, lại một lần nữa rơi vào suy nghĩ. Đột nhiên phòng khách truyền đến một trận cười nói quen thuộc. Là ai? Tôi nhẹ nhàng đi qua, tìm thấy chị gái tôi, chị đã trở lại nguyên vẹn. Bố mẹ và chị gái ngồi ở bàn ăn, nói và cười, như thể không có chuyện gì xảy ra. Có phải mọi thứ vừa xảy ra không? Chỉ là cơn ác mộng của tôi. Chị gái nhận thấy tiếng bước chân của tôi, mỉm cười và gọi tôi là em gái. Cuối cùng em cũng tỉnh rồi, đến đây ăn cơm đi. Tôi thất thần đi tới bàn cơm ngồi xuống. Mẹ lấy tay sờ trán tôi. Hình như không còn sốt nữa. Con đấy, con không được đi bơi nữa, biết không? Tôi sửng sốt một chút, hỏi, hôm nay tôi đã bơi sao? Làm sao con có thể bị sốt? Sau khi con bơi về, bạn nôn mửa và tiêu chảy liên tục. Hầu hết là do hồ bơi không sạch sẽ, nhưng sao tôi không có chút ký ức nào? Chị gái không nói gì, vẫn mỉm cười nhìn tôi. Mái tóc đen dài đến thắt lưng, càng khiến chị ấy trông có vẻ gầy đi. Chờ đã, tóc dài. Chị gái tôi, chị ấy không phải là tóc dài. Chị gái tôi trước giờ chỉ biết gọi tôi là Đại Đóa, không phải là em gái. Tôi đứng lên, la lên cô không phải là chị gái của tôi, cô là ai? Bố kéo tôi lại. Trông không vui, con đang làm gì vậy? Làm sao nó không phải là chị gái của con? Tôi thấy bố tôi nắm tay tôi. Mồ hôi lạnh bốc lên trong nháy mắt, bởi vì 10 năm trước, bố bị lỗi máy, bị chặn nửa bàn tay phải. Vì vậy, cha tôi luôn chỉ có thể sử dụng tay trái. Tôi nuốt nước miếng, toàn thân run lên, con bị sao vậy? Chị gái cắn khóe miệng, mắt cười dần dần mở ra, trong đôi mắt đen và trống rỗng, nhưng không thấy một chút trắng mắt. Tôi gần như thốt lên, nhưng giây tiếp theo, mắt của chị gái đã trở lại bình thường. Tôi cố gắng hết sức để kiềm chế sự hoảng loạn của mình. Nói rằng tôi có thể vẫn còn hơi sốt, không khỏe lắm. Tôi về phòng trước. Mẹ có chút lo lắng chuyện gì đang xảy ra vậy? Vừa rồi sờ không nóng nữa. Đừng lo mẹ, con ngủ một giấc là được rồi. Tôi cố gắng để bản thân bình tĩnh rời khỏi bàn ăn, nhưng mẹ vẫn ở với hai người này. Tôi sợ bà ấy sẽ nguy hiểm. Mẹ ơi, hôm nay mẹ ngủ với con được không? Mẹ không nhịn được cười thành tiếng. Con bao nhiêu tuổi rồi? Làm sao có người lớn nào còn ngủ với mẹ? Không xấu hổ. Chị gái nghiêng đầu nhìn tôi. Nếu không chị ngủ với em. Mái tóc đen dài rơi xuống, chặn một nửa khuôn mặt của chị gái. Đôi môi đỏ như máu làm cho làn da của cô ấy trắng hơn. Tôi nuốt nước miếng. Không cần nữa chị ơi, em sẽ ngủ một mình. Em gái đã lớn rồi. Một câu nói của chị gái đến từ phía sau. Người này tuyệt đối không thể là chị gái tôi. Tôi trở về phòng và đóng sầm cửa lại. Đề phòng. Tôi còn đặt bàn làm việc vào cửa. Tôi muốn gọi cảnh sát, nhưng cảnh sát có tin tôi không? Tôi lấy điện thoại ra muốn gửi tin nhắn, nhưng lại phát hiện một người có thể liên lạc đều không có. Mình căn bản không có bạn bè. Tôi thất vọng cúi đầu. Tôi chỉ có một người bạn là chị gái. Đột nhiên điện thoại đổ chuông. Sau khi nhìn rõ người gọi, tôi đột nhiên có linh cảm không tốt. Là điện thoại của mẹ. Tôi run rẩy nhặt lên. Mẹ ơi, Đại Đóa có nhớ bố mẹ không? Tôi và bố anh chắc phải về muộn 2 ngày nữa. Con và chị đặt đồ ăn ngoài trước nhé. Mẹ, con còn chưa kịp nói gì, bên kia đã cúp điện thoại rồi. Trái tim tôi đập mạnh, cả người trở nên không thở được.
vì bố mẹ tôi đều đi công tác rồi. Vậy những người trong ngôi nhà này là ai? Chị gái thực sự của tôi đâu rồi? Tôi phải tìm cách thoát ra. Tôi muốn mở cửa sổ và kêu cứu, nhưng lại phát hiện cửa sổ bị khóa. Hoàn toàn bất động. Chuyện gì vậy? Có ai đó cố tình chặn cửa sổ phòng tôi không? Tôi không dám nghĩ. Tôi tháo bàn ra, lén mở cửa phòng. Bên ngoài là sự im lặng đen kịt. Bọn họ đều ngủ rồi sao? Đây có thể là cơ hội hoàn hảo để tôi trốn thoát. Tôi cẩn thận bước ra khỏi cửa. Phòng khách tối đen không thấy ngón tay. Tôi gần như hét lên. Là chuông cửa, có phải là chị gái thật sự không? Hay là bố mẹ đã về chưa? Tôi mừng quá. Nhanh muốn mở cửa. Khoảnh khắc nắm tay cầm. Tôi đột nhiên nhận ra có gì đó không ổn. Nhà tôi là khóa vân tay. Bố mẹ và chị gái sao lại không trực tiếp vào? Sao họ lại bấm chuông cửa? Tôi nhón chân lên, muốn nhìn qua mắt mèo xem bên ngoài là ai. Nhưng bên ngoài trời tối đen như mực, không thấy gì cả. Ngay khi tôi chuẩn bị mở cửa, chuông cửa lại vang lên. Tôi mở to mắt nhìn vào mắt mèo lần nữa. Một con mắt đỏ tươi đang hướng thẳng lên. Trong khi đó, có một cơn đau dữ dội ở mắt phải. Một tuốc nơ vít từ mắt mèo cắm thẳng vào. Tôi hét lên trong đau đớn. Đột nhiên đèn sáng. Tôi quay lại. Bố mẹ và chị gái tôi luôn đứng trước tivi, nhìn thẳng vào tôi. Chị gái nheo mắt cười nhìn tôi. Máu cứ chảy ra từ mắt tôi. Tôi cứ hét lên. La hét nhưng tôi càng đau khổ. Biểu tình của ba người bọn họ dường như càng hưng phấn. Mẹ liếm liếm miệng. Trong đôi mắt đen và trống rỗng không thấy một chút trắng mắt. Tôi giật mình tỉnh dậy khỏi giường. Chạm vào mắt phải, không có bất kỳ vết thương nào. Chẳng lẽ tất cả đều là mộng sao? Ngay lúc này, tối qua có một luồng không khí lạnh. Tôi cảm thấy một đôi môi lạnh lẽo gần tai tôi. Tôi lập tức bị nỗi sợ hãi nắm chặt. Cả người đều nổi da gà. Những sợi tóc dài lạnh lẽo quấn quanh cổ tôi. Đột nhiên tóc như cuộc sống của tôi nắm chặt cổ tôi. Não tôi bắt đầu nghẹt thở. Không thể suy nghĩ. Em gái à? Là chị gái. Nó không phải chị gái tôi. Hứa với tôi là đừng nhìn lại. Tôi sợ đến nỗi không dám động vào cô ta. Lời nói của cô ta như mưa nước mắt mê hoặc tôi quay đầu lại. Tôi có linh cảm. Nếu quay đầu, sẽ xảy ra chuyện mà cả đời tôi không thể chấp nhận được. Một lúc sau, khí lạnh phía sau dần dần tiêu tan. Tôi tưởng anh ấy đi rồi. Cẩn thận quay đi. Trên chiến đội một đôi mắt đen không đáy. Tôi sợ đến mức nhắm mắt lại, giả vờ như không có gì xảy ra. Đôi bàn tay lạnh lẽo đó vuốt ve khuôn mặt tôi như đầu dao, cắt da tôi từng chút một. Làm ơn đi, đi thôi. Mẹ biết con không ngủ. Giọng mẹ lạnh lùng và kỳ lạ. Mẹ thực sự chưa bao giờ nói chuyện với tôi như vậy. Tôi nhắm mắt lại. Thật sự không có dũng khí lại nhìn thấy đôi kia, không có một chút mắt trắng. Cứ như vậy, tôi đã không ngủ cả đêm, cho đến khi tôi cảm nhận được sự ấm áp của mặt trời. Tôi từ từ mở mắt ra. Trời cuối cùng cũng sáng rồi. Tôi sờ sờ mắt phải của mình, hơi thở trống rỗng. Cũng may là nó vẫn ở đây. Đại đoá chuẩn bị ăn cơm rồi, là giọng của mẹ. Rồi tôi lại tỉnh dậy. Người ngoài kia không phải là mẹ thật của tôi, mà là một con quái vật. Tôi tìm thấy một con dao, giữ chặt nó. Mở cửa ra. Phòng của chị gái bên cạnh đóng chặt. Không biết con quái vật bắt trước chị gái đó, nó vẫn còn bên trong không? Tôi nhón chân bước ra ngoài. Bố ngồi xuống bàn ăn, quay lưng lại với tôi, không biết đang nghĩ gì. Cửa bếp đột nhiên mở ra. Mẹ tôi lấy một bát thức ăn, mắt đỏ, như vừa mới khóc. Hắn quay đầu lại và tìm thấy tôi, nhanh chóng nở một nụ cười. Mau đến ăn cơm đi. Chắc con đói rồi. Tôi đang ngồi trên ghế ăn, nhìn vào món ăn yêu thích của tôi trước mặt tôi. Đột nhiên có cảm giác bố mẹ đã về. Chồng à, ăn cơm đi. Từ từ hét lên cha. Bố tôi thở dài, không nói gì cả. Nhìn thấy chị gái đó đến muộn, tôi không nhịn được mở miệng hỏi chị gái đâu. Sao không xuống? Nói đi. Vẻ mặt bố mẹ đột nhiên thay đổi. Mẹ tôi bối rối, giọng nói bắt đầu run rẩy. Chị gái của con không phải đã chết sao? Tôi mở to mắt, đột nhiên toàn thân run rẩy. Chị gái con, chị gái yêu thích của tôi, cô ấy chết thật rồi. Mọi thứ hôm qua không phải là mơ. Đâu của chị gái con đâu? Tôi cố gắng kiểm soát cơn buồn nôn của mình. Đã cháy rồi. Mẹ nói gì? Đó là chị gái, là con ruột của bạn. Làm sao các người có thể bỏ rơi chị ấy? Kẻ giết người là ai? Đã tìm thấy kẻ giết người chưa? Bố lại im lặng, dường như đang cố gắng kiềm chế cơn giận bên trong. Mẹ tôi đến và ôm tôi. Chị gái tự tử. Tự tử à? Người tự sát tự tay cắt đầu mình. Chị gái sao có thể tự tử? Rõ ràng mấy ngày trước mới đồng ý đưa tôi đi xem biển. Làm sao có thể?
Tôi không tin chị gái tôi sẽ tự tử, phải có bằng chứng để chứng minh chị gái bị giết. Tôi đẩy mẹ ra, chạy về phía phòng ngủ của chị gái. Phải có bằng chứng trong phòng ngủ của chị gái, chắc phải có kẻ thù với chị ấy. Nhưng khi đến cửa phòng ngủ của chị gái, tôi hơi lùi bước. Hôm qua tôi mới ở trong phòng này, nhìn thấy cái đầu đầy máu. Và hôm nay tôi sẽ đối mặt với nó một lần nữa. Căn phòng đầy mùi chị gái này. Tôi hít một hơi thật sâu, đẩy cửa ra. Máu trên mặt đất và trên tường đã được xử lý sạch sẽ. Đầu của chị gái cũng đã biến mất. Mọi thứ dường như đã trở lại như cũ. Tôi tìm khắp nơi, phát hiện chị gái có rất nhiều đồ trang điểm, ngoài một số áo phông trong tủ quần áo. Hơn nữa là một chiếc váy nhỏ xinh xắn. Tôi ngạc nhiên. Chị gái khi còn sống không biết trang điểm chút nào. Tôi sẽ không bao giờ mặc những chiếc váy nhỏ này. Tôi bắt đầu lục tung mọi ngóc ngách trong phòng. Không có gì bất thường cả. Chỉ có ngăn kéo khóa dưới cùng của bàn làm việc. Chị ngăn kéo đó không bao giờ cho tôi chạm vào. Mỗi khi tôi đặt tay lại gần, chị gái sẽ rất tức giận. Để tìm ra sự thật, tôi tìm thấy một viên gạch ở dưới lầu. Nghiêm trọng gửi trái tim. Hết lần này đến lần khác, bên trái cuối cùng cũng bị cạy ra. Tôi rất tò mò. Mở ra dòng sông bí mật này. Tuy nhiên, bên trong chỉ có một cuốn sổ rách nát. Tôi lật từng trang ghi chú. Nước mắt dần ướt đẫm mắt. Hôm nay tôi gặp một người đàn ông ngồi trên xe lăn. Hắn đọc sách dưới cây hoa anh đào. Cánh hoa rơi từng mảnh trên vai. Hắn không để ý. Ánh mặt trời chiếu vào người anh ấy trông rất đẹp. Hôm nay tôi đã nói chuyện với người đàn ông đó. Không ngờ vừa phết. Âm thanh cũng rất hay. Không giống tôi. Nghe nói chân anh ấy là do tai nạn xe hơi khi còn nhỏ. Thật đáng thương. Nếu không có tai nạn, bây giờ anh ấy chắc chắn có thể làm bất cứ điều gì anh ấy muốn. Hình như tôi thích anh ấy rồi. Nhưng tôi biết mình không xứng với anh ấy. Anh ấy nói tôi xấu. Nói sẽ không thích tôi là một kẻ quái dị. Anh ấy nói tôi xấu. Anh ấy nói tôi xấu. Tôi biết mà. Sẽ không ai thích con quái vật xấu xí này. Rất muốn chết. Mục đích sống của tôi là gì? Tôi muốn chết. Chỉ có tôi chết. Xem đêm cuối cùng tôi cũng bật khóc. Tôi không phát hiện ra tâm trạng của chị gái đã có vấn đề từ lâu rồi. Chị ấy lai một mình yên lặng chịu đựng nhiều như vậy. Nhật ký, những trang cuối cùng đầy những lời muốn chết. Cho đến khi tôi nhìn thấy câu cuối cùng nếu có thể, tôi sẽ tự tay chặt đầu mình.